Hello, chào các bạn. Hôm nay mình sẽ tiếp tục nói về chủ đề Saka chạm mốc lịch sử sau 3 thập kỷ ở vòng 34 ngoại hạng Anh 2023-2024. Sự xuất sắc của những cái tên như Saka, Havertz đã giúp Arsenal đánh bại chủ nhà Tottenham với tỷ số 3-2. Dưới đây là những điểm đáng chú ý nhất ở màn so tài giữa Tottenham và Arsenal. Saka ghi tên vào lịch sử của Arsenal. Bàn thắng của Saka và lưới Tottenham đã đánh dấu một cột mốc đáng nhớ trong sự nghiệp tuyển thủ Anh trong màu áo của Arsenal. Theo thống kê, Saka đã ghi 15 bàn ở Premier League mùa này, nhiều nhất trong một mùa giải ở ngôi sao 22 tuổi. Saka cũng là cầu thủ người Anh đầu tiên ghi bàn trên sân nhà và sân khách cho Arsenal trước Spurs trong một mùa giải kể từ Ivan Wright năm 1993-1994. Lúc này anh in dấu giày vào 33 bàn trên mọi mặt trận cho pháo thủ từ đầu mùa. Cụ thể, chân sút người Anh ghi 19 bàn và có 14 kiến tạo. Tiếp đó, Saka hiện đã ghi được số bàn thắng ở Premier League cho Arsenal tương đương với Zumbuck và Adebayor, khi cả ba cùng có 646 lần lập công. 2. Trò lọc cáo của Ben White. Phút 15 của trận đấu, White ném tháo găng tay của Villario khi cặp đôi này tranh chấp trên vạch vôi. Sự việc diễn ra chỉ vài giây trước khi Arsenal vượt lên dẫn trước 1-0. Bất chấp chiêu trò của White, VAR đã không xem xét lại bàn thắng khi Arsenal sớm dẫn trước đối thủ. Không phải lần đầu White khiến Vicario mất tập trung. Đến phút 38, White lại làm nhượng đối thủ ở pha lập công 3-0 của Kai Havertz. Anh đứng trước mặt thủ môn Tottenham rồi nhanh chân di chuyển ra chỗ khác vào lúc Kai Havertz đánh đầu lập công. Tottenham khá vô duyên trên sân nhà với việc bị Arsenal chọc thủng lưới 3 lần. Ở lần này, Tottenham không giữ sạch lưới trong bất kỳ trận đấu nào trên sân nhà. Trong 13 trận gần nhất tại Premier League trên sân Tottenham Hotspur, chưa hết, Arsenal thắng Tottenham liên tiếp trên sân khách lần đầu tiên kể từ tháng 9 năm 1988. 3 trận dưới thời Gary Graham, cả 5 bàn phản lưới nhà ở trận Derby Bắc London ở Premier League đều do các cầu thủ Tottenham thực hiện. Trong đó, cả 5 bàn đều đưa Arsenal dẫn trước 1-0. Armstrong tháng 3 năm 2000, Wimmer vào tháng 11 2016, Lloris vào tháng 1 2023 và Robinho vào tháng 9 2023. Thứ tư là Arsenal cân bằng thành tích của West Ham. 2 trên 3 bàn thắng của Arsenal vào lưới Tottenham tới từ những tình huống cố định, cụ thể là từ chấm đá phạt góc. Đầu tiên là pha phản lưới nhà ở phút 15 của tiền vệ Højbjerg ở phía Tottenham, sau đó là pha đánh đầu dũng mãnh của Kai Havertz ở phút 38. Đáng chú ý, pha lập công của Kai Havertz đánh dấu một cột mốc ghi bàn đặc biệt với Arsenal trong mùa giải này ở ngoại hạng Anh.